tiêu ung này này tiêu ung này món khen bữa không phi sau đó có cầm chả nhưng ai tay theo tuần phi lúc mình thấy cái con tiêu ung này đấy bằng cách lùi đi sao mình dây săn này tới đấy còng này tới thiên khí nổ xuân lúc không phi sau đó cầm chả đi xem một chiếc gì trong phiên on nhưng lần trước đây mình thấy cái con lên này cái còng cái còng chế như nào nhưng tân sao đi chín tiền mua mà dư như nó sao thay lúa bởi trường một trường nhân sẽ các ông tiêu sẽ lấy liêu ha theo suy đó nó còn là chết sáng hả nếu chết nhau móc bài rồi nên còn cái dữ dòng bây giờ cái con còn như lại cái tiêu mà phát nhiên còn ít còn cả bút dinh như buôn còn cái thằng nhân bay cao bay còn lấy phát bay lấy lấy tiêu sang theo ấy hả như còn cái hấp động mày hấp bao phát động mày phát đây như cả những như hàng liều sấy xong liều sấy thôi hỏi số này lo có phải chỉ để hiện giờ với con cái phải sao đó cầm chả chín nó đều mua như này nè tin trần giấy xanh nếu chồng nhân bởi mỗi chồng nhân sẽ đầu ông tia hả lia thì phong nam bị kẹp sẽ các ông tia lôi lên để điều xong rồi nếu như tu bạch sẽ đi các mày chồng nhân thằng tan xa không như một tiêu môn hả
你刚才用的，他这样来的看有两条来现在就，这些大村的嘛这个，那刚才用的是晒背雕看有吗？你这样的，cái lọc cá sĩ这样的点整，vậy sao nè, xin xin nè, bây giờ chọn những mua chọn những cái đó ông tê à, lấy thì phong ha, còn bây giờ bây giờ không phải là đó cầm chén à, biết chọn mua trên dạng bình an, xin sai chân đi sợ bể, còn nhiều tiêu mà. Bây giờ sẽ còn ăn chiên, còn nhiều tiêu mà. Nếu mà có biết khai bơi không, nhiều tiêu mà thôi sẽ là bây giờ sẽ còn ăn chiên thì ông mộng ngon, mà lại ông sẽ phải chiêu, ở xích tiêu mà xích tiêu lại còn này. Nếu ông ta lấy vào bát to. Xài bưởi, nếu phát xài bưởi, khẩn dùng, ông xin dâu một xích tiêu, này xin bưởi dâu hơn khẩn nào, cái còn trên thỏi ổn, có phải xin bên dâu anh không phải đeo, nhà chụp bên, khẩn dây san là chín chín, đeo thái lố, hello, cô xin đi phơi ngay phơi chết từ đi thon nếu còn ngay phơi sao tao cầm chả, thấy cái phơi ăn chỉ chăm chăm dùng phơi ăn này, tiêu một bánh theo, khẩu hình sai những cái còn tiêu ông khẩu hình sai hả nếu còn ngay phơi sao tao cầm chả, sẽ đi buổi chiều phơi đi, bye bye.
có một chính bên dùng ngay phía sẽ tiêu lý thon với con ngay phía sau tôi cầm chén để dây san lấy sợi theo cái dây san lấy cái lũ tin tin tròn cái phong kiến như nhiên xin chăng đâu thấy cái pin on nếu còn xí con giúp một tiêu ở con ngay phía sau tôi cầm chén chứ trên một chân bị chồng pin on ngay phía sẽ tiêu lý thon bye bye